Toa số 6 mình đi rồi bạn. Trời mưa nhẹ vậy. Em dừng ở ga chợ Si. Bên này là tàu hàng các bạn. Cái đấy là cái điều chỉnh lực hãm các bạn. Nó có đây đó. Mình mới tìm hiểu về cái chi tiết. Đây là điều chỉnh có tải, lực hãm nó mạnh hơn. Chữ R là rỗng, tức là điều chỉnh cái lực của khí nén đó bạn. Đây là toa số 6 mình ở bạn, mình ở đầu bên kia đường số 2 luôn. Toa là toa cải tạo bạn. Còn cái dạng toilet bệt như này à. Cái cửa là cửa đóng tay thôi. Bữa cơm trưa ngày thứ 2 của mình các bạn, tại thị xã Hoàng Mai. Cơm chả cá, xúc xích, trứng, giá, canh. Số ăn này ở trên tàu SE8 là giá 50.000. Tàu dừng hẳn chắc 12:35 các bạn.